chào các bạn, thì hôm nay mình sẽ thị phạm cho bạn xem về cái tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận ở giai đoạn 1 này thì nó có chiều rộng là bao nhiêu nhé. Như các bạn đã biết thì là 17 m rồi đúng không nào? Thì sau khi mình đã đo rồi thì bên trong á, cái lan bên trong á, sát cái con lương á, với khoảng cách á, thì là 3,3 m. Đó là mình tính tới cái phần ngoài gạch vô trắng nha các bạn, vạch cái đường đó, và đến vạch cái đường ở ngoài là 3,8 m nữa, đó 3,3 m với 3,8 m. Thì chào các bạn, thì sau khi lúc nãy mình đã đo thì tính theo từ mí này nè, từ cái mí lằn trắng này nha, vạch cái đường này nha các bạn, với khoảng cách nè, cho đến cái vị trí này, vạch cái đường ở giữa con lộ, đó chính là 3,3 m. Và từ cái mí này, cái đường này cho đến vạch cái đường ở bên trong lề này, đó chính là 3,8 m. Đó thì 3,3 m với 3,8 m thì ra là 7,1 m. Đó thì là 7,1 m nha các bạn. 7,1 là mình đo, mình tính tới cái vị trí này nè, đó vị trí này 7,1. Rồi chưa kể cái mí này là khoảng cỡ mười mấy cm nữa, khoảng cỡ 15 cm nữa, đó là mình không tính. Như vậy một bên đó là của một bên lên đường đó là 7,1 m. Đó 7,1 là tính bên trong giữa cái làn vạch sơn, vạch cái đường bên trong lề và bên trong con lương giải phân cách là 7,1. Lúc nãy ở trong con lương giải phân cách thì mình coi tới mí này, đó mí này nè, mí này đo ra cái phần vạch trắng ở giữa là 3,3 m đó, ngoài là 3,8 m. Mí này thì giải phân cách này đây qua đây giữa vạch cái đường của giải phân cách hai bên thì khoảng cỡ 1 m mấy á. Đó, vậy là đúng rồi nha các bạn. Thì vị trí này mình đo này chính là khu vực của cầu Kinh Năng nè. Thì hướng này là hướng đổ về nút giao Hưng Cửu Nghĩa để hướng lên Sài Gòn. Đó, còn hướng này chính là hướng đổ về Mỹ Thuận, cầu Mỹ Thuận 2. Đó thì một bên mình đã đo một bên thì các bạn cũng thấy đó, đó chính là 7,1 m. Đó, không tính bên trong cái phần dư này của giải phân cách con lương đó, mà không tính cái mép ngoài lan can. Một bên là 7,1 m thì vậy thì các bạn cũng biết rồi đó, làn trong này là 3,3 m, làn ngoài 3,8 m. Đó như vậy thì nếu hai chiếc xe giường nằm 50 chỗ thì nói chung là qua đây cũng, các bạn thấy gì chứ chạy vẫn ok, chứ không phải là hẹp cho lắm nha. Nếu mà và chạy với tốc độ là 80 km/h. Đó đây là bên trong lan can nè. Đó ở đây trong đây thì còn rất là khá là rộng. Đó ở vị trí bên dưới thì sẽ tiến hành làm hàng rào, ở đoạn này thì chưa làm hàng rào nha. Đó còn rất là rộng, khoảng cách này còn rất là rộng luôn. Thì cái đoạn này là cái đoạn khu vực của gần với cầu Kinh Năng, gần với nút giao Hưng Cửu Nghĩa nè. Chạy hướng này là đổ về nút giao Hưng Cửu Nghĩa lên cầu Kinh Năng đó, lên cầu Kinh Năng rồi chạy về nút giao Hưng Cửu Nghĩa. Thì đoạn đằng đẵng thì trên cầu người ta đang tiến hành làm khe co giãn, nhưng giữa cái ngạch cầu á, với mặt đường bên dưới này nè các bạn. Đó, khu vực này khu vực của Tâm Hiệp, Châu Thành, tỉnh Tiền Giang. Để mình quay gần thị phạm gần cho các bạn thấy gì cái hàng rào. Đây chính là hàng rào của lắp bên trên giải phân cách nè. Đó hàng rào lắp bên trên giải phân cách đó. Đoạn này cũng khá ok rồi, chỉ còn chờ làm hàng rào ở bên ngoài nữa thôi. Bên đây thì hàng rào đó xong rồi nè, đó mởn hàng rào xong, nhưng mà lan can của trên mặt đường mà lấy lề thì chưa xong. Đó
Nếu hôm nay thì mình cũng thị phạm điều này cho các bạn biết, cũng như là có nhiều bạn muốn hỏi mình. Tuy là nhà đầu tư thì đã làm đúng như là 17 mét thì các bạn, đúng như những gì người ta đã nói rồi đó, nhưng mà thì có nhiều bạn hỏi thì mình sẽ thị phạm cho các bạn biết luôn. Rồi clip hôm nay có như đây thôi, mình sẽ chia sẻ chi tiết hơn về những cái clip khác. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip toàn tiếng nhé. Thì mình sẽ thị phạm toàn tiếng cho các bạn xem luôn, về biết tiến độ của dự án này luôn. Thì cũng không còn bao lâu nữa thì sẽ tiến bước vào giai đoạn thông xe kỹ thuật vào 30 tháng 11 năm 2021, và có khả năng là sẽ sang Tết 2022 là đưa vào sử dụng. Đó thì mình cũng nói luôn, nhiều mặt đường có nhiều bạn nói thì hơi gợn sóng, thì mình chạy mình cũng cảm thấy gì đó, vì nó còn thiếu một lớp ở bên trên nữa đó, nó còn một lớp mỏng bên trên, người ta còn hay gọi là polymer Nova chip mỏng bên trên. Thì không biết khi nào tiến hành nó, thì hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo để biết rõ hơn về vấn đề này. Thì khi mà có mình biết được thông tin thì mình sẽ chia sẻ thêm cho các bạn. Các bạn nhớ ủng hộ mình một like trên video nha, và nhớ comment về cảm xúc của các bạn về cái dự án này đó. Nhớ để lại một lượt đăng ký, và đặc biệt nữa là chia sẻ video của mình, đó chính là sự ủng hộ đối với mình rất là lớn rồi. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Hẹn các bạn ở những video tiếp theo nhé. Thì đây mình sẽ chạy chậm nhất có thể luôn, chậm nhất, vẫn có cái cảm giác gợn nhưng mà ít chứ không nhiều. Thì phải có một lớp tạo nhám ở bên trên nha các bạn. Thì lớp tạo nhám đó thì nó mới làm cho miệng, cũng như là để mình có thể chạy tốc độ cao như ở trên cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương được đó. Nên thành ra người ta giới hạn tốc độ, chỉ cho phép chạy với tốc độ là 80 km/h là hồi vậy đó. Tại vì nó chưa có cái độ bám cao á. Phải có một là cái lớp polymer, hai là cái lớp Nova chip. Thì các bạn có thể lên Google mà tìm hiểu gì cái lớp polymer đó, hoặc là lớp Nova chip đó nha. Đó. Đây nè. Đây người ta đang chuẩn bị làm cái gờ nè, đó không? Chuẩn bị làm cái gờ trên cầu Kinh Năng nè. Rồi bye các bạn nha.